Hello anh em, mong chờ biết bao lâu. Cuối cùng Final Fantasy 7 bản remake cũng đã ra mắt. Maximon nghĩ rằng không phải ai cũng từng chơi qua phiên bản game đầu tiên vào năm 1997, nhưng chắc hẳn đa số anh em đều biết đến anh chàng Cloud tóc vàng với thanh kiếm lớn trên lưng, hay cô nàng Tifa xinh đẹp nhưng vô cùng giỏi võ phải không nào? Final Fantasy 7 là phần game bán chạy nhất trong series Final Fantasy của Square Enix. Sức hút và tên tuổi của nó là không thể bàn cãi. Vì vậy, Square Enix đã hồi sinh huyền thoại này và khai thác thêm những chi tiết về cốt truyện để các fan cả cũ lẫn mới đều cảm thấy mới mẻ. Và như đã hứa, Maximon sẽ đưa anh em đi khám phá ảo mộng thứ 7 của Square Enix với chất lượng đồ họa đẹp như phim nhé. Giờ thì anh em hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nào. Câu chuyện của chúng ta xảy ra trên một hành tinh có tên là Gaia. Không được toàn vẹn như các hành tinh khác, Gaia đã phải trải qua một thảm họa kinh hoàng, khiến cho bề mặt và hệ sinh thái của hành tinh cùng với các sinh vật sống trên đó bị ảnh hưởng nặng nề. Thời gian dần trôi, hành tinh này cũng dần tự khôi phục lại một cách thần kỳ, nhờ vào nguồn năng lượng sự sống của nó. Dòng năng lượng huyết mạch này được gọi là Mako. Nhưng để Gaia có thể hoàn toàn trở về nguyên vẹn như xưa, thì quá trình này phải mất hàng ngàn năm. Trong lúc này, loài người dần phát triển nền văn minh của họ, cũng như các công nghệ kỹ thuật tiên tiến. Ngành công nghiệp dẫn đầu chính là ngành năng lượng, và thế lực nắm độc quyền nguồn cung cấp năng lượng cho cả thế giới chính là công ty điện lực Shinra. Để có được nguồn năng lượng dồi dào, Shinra đã khai thác và lợi dụng sức mạnh của Mako. Đáng lẽ ra, Mako không thuộc về ai cả. Mọi sinh vật trên hành tinh này, từ thực vật cho đến con người, vốn được ban phước bởi Mako từ khi được sinh ra. Và rồi khi chết đi, năng lượng tâm linh của sinh vật đó sẽ trở về với dòng chảy sinh mệnh này, giúp cho dòng chảy phát triển và tiếp tục vòng xoay của sự sống. Nhưng hiện giờ, nguồn năng lượng kỳ diệu ấy lại bị Shinra khai thác và độc chiếm để trục lợi. Bên cạnh đó, loài người còn khám phá ra Materia, những viên tinh thể ma thuật được tạo thành nhờ sự kết tinh của Mako. Nhờ vào những viên ngọc này, con người có thể sử dụng phép thuật để cường hóa bản thân và hỗ trợ họ trong đời sống hàng ngày. Tuy nhiên, số lượng Materia trong tự nhiên khá ít, bởi vì quá trình kết tinh này phải mất đến hàng thế kỷ. Hiểu được công dụng và tầm quan trọng của Materia, công ty Shinra lợi dụng việc độc chiếm Mako của mình để tạo ra những viên Materia nhân tạo. Sức mạnh của chúng tuy yếu hơn các Materia tự nhiên, nhưng giờ đây, chúng không còn quá khan hiếm nữa. Tuy nhiên, vì Materia cũng là sản phẩm độc quyền của Shinra, nên giá thành của nó cũng không hề rẻ. Nhờ việc độc chiếm hai loại tài nguyên quan trọng này, công ty Shinra nhanh chóng trở nên quá giàu có và sở hữu quá nhiều quyền lực. Chúng tự cho mình quyền cai quản thế giới, như là một chính phủ trung ương của toàn cầu. Từ đó, Shinra mở rộng các nhánh khác như nhóm phát triển đô thị, tổ chức truyền thông và thiên văn, và tất nhiên không thể thiếu lực lượng quân sự. Thông qua việc thành lập các nhánh trên, Shinra chính thức lột xác từ một công ty trở thành một tập đoàn hùng mạnh. Đúng là dân đen thì khó đổi đời, còn kẻ giàu thì ngày càng giàu hơn. Shinra tái xây dựng lại chính phủ trung ương tại Midgar, một thành phố có diện tích khổng lồ được bao quanh bởi 8 lò phản ứng năng lượng. Và dĩ nhiên, quyền điều hành thuộc về trụ sở Shinra nằm ở trung tâm thành phố. Thiết kế này sẽ đảm bảo cho Midgar luôn dồi dào năng lượng và Shinra luôn kiểm soát được mọi thứ. Đương nhiên, cán cân quyền lực không thể nào luôn nghiêng về một phía. Sự độc tài và chuyên chế của Shinra đã khiến cho nhiều cư dân tại Midgar bất mãn. Một nhóm khủng bố sinh thái chống đối Shinra có tên là Avalanche được thành lập. Họ tin rằng hành động khai thác năng lượng Mako của Shinra đi ngược lại với tự nhiên và sẽ phá hủy thế giới. Để ngăn chặn tập đoàn tham vọng này, Avalanche tin rằng họ không còn phương án nào khác ngoài sử dụng vũ lực. Tuy nói là vậy, họ cũng biết rằng việc đối đầu trực diện với lực lượng vũ trang của Shinra chẳng khác gì tự sát, cũng như sẽ gây thương vong nặng nề cho người dân vô tội. Do đó, Avalanche học hỏi bộ đội Đông Lào đánh du kích vào các vị trí chiến lược để gây tổn thất nghiêm trọng cho Shinra. Vậy là vào đêm ngày 9 tháng 12, một buổi tối yên tĩnh như mọi ngày tại ga tàu hỏa thuộc khu vực số 1 thành phố Midgar, một chàng trai trẻ với mái tóc vàng dựng đầy cá tính và thanh kiếm lớn trên lưng có tên là Cloud Strife vừa nhảy khỏi tàu. Đồng hành cùng Cloud là nhóm của anh da đen Barret Wallace, thủ lĩnh hiện tại của một đội Avalanche, bình thường gọi là anh Ba Béo. Đêm nay, họ dự định khuấy động giấc ngủ của đám lãnh đạo Shinra bằng cách tiến hành đánh bom lò phản ứng năng lượng Mako số 1 của chúng. Tuy nhiên, Cloud và Barret chẳng mấy thân thiện với nhau.
Anh đại cao to đen hôi luôn miệng gọi Cloud là thằng mết, viết tắt của mercenary, có nghĩa là lính đánh thuê. Barret luôn miệng nạt nộ, khinh miệt và đá xoáy Cloud, bởi vì anh béo không tin tưởng một kẻ tự xưng là cụ soldier hạng nhất, một tổ chức quân sự chuyên nghiệp của Shinra. Đôi lúc, họ còn được xem là những người anh hùng của thế giới này. Đây là lực lượng quân sự hùng mạnh nhất của Shinra, với mỗi thành viên đều là những siêu chiến binh. Đội quân này được chia làm 3 cấp bậc và chỉ thực hiện những nhiệm vụ cực kỳ khó khăn. Vì vậy, nếu Cloud là một soldier hạng nhất, thì sức mạnh và kỹ năng của anh là không cần bàn cãi. Nhưng lý do vì sao anh từ bỏ vị trí đỉnh cao của mình thì vẫn là một ẩn số. Đi cùng hai người là nhóm phụ trách về máy móc và thuốc nổ, gồm có cô nàng Jessie, anh gầy Big và chàng béo Wedge. Không như Barret, bọn họ có vẻ như vô cùng hoan nghênh Cloud nhập hội, bởi vì cả ba người đều là dân nghiệp dư. Tuy nhiên, Cloud từ đầu đến cuối bỏ ngoài tai sự cà khịa của Barret hay sự quan tâm nhiệt tình của những người khác. Anh luôn tỏ ra thần thái của một lạnh lùng boy, khăng khăng nói rằng mình không có hứng thú tham gia một băng đảng nào cả. Đối với anh, đây chỉ đơn thuần là một công việc kiếm ăn, không hơn không kém. Nhìn sơ qua, chúng ta dễ dàng thấy rằng nhóm kháng chiến này là ví dụ điển hình của một công thức thất bại, vì chẳng ai tin vào ai. Với tính cách cục súc của hai người chuyên nghiệp nhất nhóm, thì khó lòng xảy ra việc họ hợp tác ăn ý được với nhau. Cloud chấp nhận tham gia chiến dịch này vì tiền là chuyện dễ hiểu. Vậy còn Barret, tại sao anh ta lại đồng ý cho phép Cloud tham gia nhiệm vụ quan trọng này? Bên cạnh việc cần một chiến binh chuyên nghiệp như Cloud, miếng băng dính khiến cho hai người miễn cưỡng hợp tác với nhau chính là Tifa Lockhart. Cô nàng xinh đẹp này là một thành viên của đội Avalanche, đồng thời là người bạn thơ ấu của Cloud. Sau khi họ đột nhập thành công vào bên trong nhà máy điện, cô nàng Jessie có vẻ đã say nắng anh chàng lạnh lùng boy, tận dụng khoảng thời gian ít ỏi trong khi chờ thang máy. Jessie giỏi thêm về mối quan hệ giữa Tifa và Cloud. Tuy nhiên, chủ đề yêu đương nhanh nhất này nhanh chóng bị cắt ngang bởi anh da đen Barret cục súc. Ông này ghét Cloud tới nỗi không hề muốn nghe bất cứ âm thanh nào phát ra từ miệng của anh nếu không cần thiết. Hai ông nội này cãi nhau như chó với mèo. Cuối cùng, thang máy cũng đến nơi và cả ba bước vào bên trong. Nhưng họ không hề biết rằng nhất cử nhất động của mình đang bị trưởng phòng an ninh Heidegger và chủ tịch Shinra theo dõi. Kỳ lạ thay, dù đã biết trước kế hoạch của Avalanche, lão ta cũng không có vẻ gì quá lo ngại hay có ý định ngăn chặn họ. Liệu chủ tịch Shinra đang có mưu đồ gì? Chúng ta sẽ sớm biết thôi. Vậy là nhóm khủng bố nghiệp dư với một anh béo miệng như cái bô thích cà khịa, một cô nàng nhí nhảnh liên tục thả thính và một anh chàng mặt lạnh chỉ quan tâm đến tiền. Bằng một cách kỳ diệu nào đó, ta có thể phối hợp với nhau và thuận lợi vượt qua các hàng phòng vệ tự động của Shinra. Nhưng khi họ tiếp cận được lỗi của lò phản ứng, Barret một lần nữa thể hiện ra mặt sự chán ghét của mình. Anh bà béo muốn Cloud phải tận tay cào bom hẹn giờ lên đó. Anh muốn chắc chắn rằng Cloud không còn là con chó săn đắc lực của Shinra nữa. Cloud thì vẫn giữ nguyên thần thái lạnh lùng boy của mình. Anh chỉ biết thở dài và làm theo ý của Barret, trong khi anh béo đứng phía sau thích thú quan sát. Nhưng trước khi Cloud kịp nhấn nút kích hoạt quả bom, một con mecha bò cạp khổng lồ chợt xuất hiện đón tiếp hai vị khách không mời. Heads up. What in the hell? You don't want to be hit by that laser. Huh? So, what do we do? Don't get hit. Take cover behind that debris. You're as good as dead. Military grade armor in a reactor? Dù đã bị đánh bại, con bò cạp vẫn ráng quậy lần cuối trước khi nổ tung. Shit, the bomb! Dư chứng cho nó để lại là kích hoạt quả bom, đồng thời khiến cho nhà máy bốc cháy và dần sụp đổ. Cloud và nhóm Avalanche phải chạy đua với thời gian để thoát khỏi nơi đây càng sớm càng tốt. Do I look okay? Help a girl out, would you? My hero. Hey! We'll link up over there! Look after Jesse! Khi quả bom hẹn giờ nổ tung và phá hủy lò phản ứng, chủ tịch Shinra liền ra lệnh cho hệ thống phòng vệ gần đó tự hủy, khiến cho tầm ảnh hưởng của vụ nổ bị khuếch đại. Mục đích của lão cáo già Shinra này
chính là muốn gia tăng mức độ thiệt hại lên cộng đồng, tạo thêm sự hỗn loạn cho người dân. Để rồi sau đó, lão sẽ lợi dụng truyền thông để theo dệt nên một bức tranh méo mó về hình ảnh của Avalanche cho tâm trí cư dân tại Midgar. Và rồi, từ một tổ chức vì chính nghĩa, Avalanche hiển nhiên trở thành phần tử khủng bố cực đoan, cấu kết gian dương đại đạo, buôn lậu vũ khí, hiếp dâm con heo, đẩy bà già xuống biển, không việc xấu nào không làm. Sau đó, Shinra có thể chính thức truy nã và nhổ tận gốc cái gai nhức nhối này. Bên cạnh đó, chúng ta cũng thấy được rằng để có thể đứng trên đỉnh cao quyền lực thì thứ quan trọng nhất chính là một bộ não cáo da đầy nếp nhăn. Bởi vì thương trường cũng chính là chiến trường tàn ác nhất. Lúc này, Wedge, Big và đặc biệt là Jesse vốn không hay biết gì về âm mưu của Shinra. Vì thế, họ vô cùng hoang mang khi chứng kiến thảm kịch trước mắt, nhưng không có lý tưởng nào mà không cần phải trả giá bằng máu và nước mắt. Anh bà béo cố truyền tải thông điệp đó nhằm chứng an tinh thần các đồng đội còn non trẻ. Kế hoạch kháng chiến chỉ mới bắt đầu thôi, cho nên việc gì qua rồi thì cho nó qua đi. Quan trọng nhất là nhiệm vụ đã hoàn thành. Vậy thì họ cần phải quay về nhà ngay lập tức. Cả nhóm tách ra để không gây thêm sự chú ý cho tình cảnh loạn lạc trước mắt. Họ sẽ tập trung tại chuyến tàu dẫn tới khu vực số 7. Trước khi tạm chia tay, Jesse không quên tặng cho Cloud quà thính cuối cùng, đồng thời là món quà cảm ơn vì đã cứu mạng cô trong nhà máy. Đó là một viên materia trị liệu quý giá. Trong khi đang tìm cách vượt qua ngọn lửa dữ dội đang thiêu đốt các tòa nhà xung quanh, khung cảnh hoang tàn này khiến cho Cloud bỗng gợi nhớ lại một sự kiện nào đó trong ký ức. Suốt từ đầu đến giờ, tâm trí của anh có vẻ như không ổn định, cứ như anh đã quên đi rất nhiều thứ quan trọng, đặc biệt là về một chiếc lông vũ màu đen. Khi đang lạc trong ảo cảnh về quê nhà Nibelheim đang rực cháy trong ký ức, Cloud nhìn thấy bóng dáng của một người đàn ông với mái tóc bạch kim và một thanh kiếm dài đứng trước mặt mình. Người đàn ông này tên là Sephiroth. Hắn ta là chiến binh Soldier hùng mạnh nhất của Shinra và là thần tượng của biết bao nhiêu đứa trẻ. Cloud cũng từng vô cùng hâm mộ hắn, nhưng khi nhìn thấy hắn ta, bỗng khiến cho Cloud cảm thấy rùng mình lo sợ. Bởi vì người đàn ông này lẽ ra đã phải chết. Hắn ta dụ Cloud đến một con hẻm đổ nát và bắt đầu khiêu khích anh, trong khi Cloud đang vô cùng đau đớn vì những ký ức hỗn loạn trong đầu mình. Sephiroth khẳng định rằng thế giới hiện tại đang chết dần, và một khi nó chết đi, thứ liên kết cả hai cũng sẽ không còn. Sau đó, hắn đề nghị Cloud hãy chạy đi, vì hắn ta muốn anh phải sống. Cloud kích động rút thanh Buster Saw lao vào tấn công hắn ta, nhưng thật ra đó chỉ là ảo ảnh. Lúc này, ảo giác biển lửa xung quanh cũng tan biến. Cloud tự nhủ với bản thân rằng có lẽ đây là hậu quả của việc tiếp xúc quá gần với năng lượng Mako rò rỉ từ lò phản ứng. Tuy nhiên, chúng ta dễ dàng thấy rằng Cloud có một quá khứ không hề đơn giản. Bên cạnh đó, tuy chúng ta chưa biết lý do vì sao, nhưng chắc chắn rằng Cloud rất căm hận Sephiroth. Sau khi lấy lại sự bình tĩnh và lạnh lùng của mình, Cloud tiếp tục chạy về điểm tập trung. Nhưng chưa đi được bao xa, anh nhìn thấy một cô gái bán hoa yếu đuối đang gặp rắc rối. Dường như cô bị những sinh vật vô hình tấn công, nhưng chỉ có một mình cô mới nhìn thấy chúng. Dù không biết bằng cách nào, sự hiện diện của Cloud có vẻ đã tạm thời xua đuổi bọn chúng. Vì vậy, cô gái bán hoa vô cùng cảm kích anh. Lại thêm một sự kiện kỳ lạ trong một ngày vốn đã quá nhiều rắc rối. Cloud thầm nghĩ, dù cho anh vẫn luôn giữ sự lạnh lùng và khuyên cô gái nên tránh xa mình ra nếu không muốn bị vướng vào phiền phức, nhưng cô nàng xinh đẹp này lại nở một nụ cười thánh thiện với anh và nhất quyết tặng anh một bông hoa khiến anh không thể nào từ chối. Không biết vì lý do nào đó, cô gái này tạo cho anh một cảm giác rất thân thuộc, khiến anh bị cuốn vào ánh mắt của cô. No one's going to attack you. I promise. Nhưng ngay sau đó, lũ quỷ vô hình đã quay trở lại. Trong lúc sợ hãi, cô gái nắm lấy tay anh và hiện giờ Cloud đã có thể nhìn thấy thứ gì đang quấy rối cô. Ngoài ra, việc bị cuốn vào ảo giác về Sephiroth lúc nãy, cộng thêm cuộc trò chuyện với cô gái bán hoa đã khiến cho lính của Shinra đuổi kịp Cloud. Kỳ lạ thay, bọn lính Shinra hoàn toàn không cảm nhận được lũ hồn ma bóng quế này. Trong khi Cloud chưa biết phải làm sao bảo vệ cô gái khỏi quá nhiều nguy hiểm như thế này, cô ta đã chủ động chạy đi để Cloud thoát khỏi sự bao vây của lũ hồn ma. Có lẽ cô sẽ ổn thôi, vì chắc đây không phải lần đầu tiên cô bị chúng quấy rối.
Giờ thì trước mặt Cloud chỉ còn lũ lính quèn. Lúc này thì game là dễ, nhưng đám lính liên tục kéo đến ngày một đông hơn. Cloud biết rằng mình sẽ không thể đến ga xe lửa kịp lúc. Thay vì vậy, anh dụ bọn lính đuổi theo mình rời xa ga tàu để bảo vệ đồng đội. Và rồi, như anh dự tính, khi chuyến tàu chạy đến chỗ Cloud đang bị bao vây, anh liền nhảy lên nóc của nó để tẩu thoát. Lúc này, nhóm của Barret đã tập hợp đầy đủ và đang ngồi trong một toa chở hàng lo lắng cho Cloud. Anh bà béo vẫn tỏ ra cool ngầu, không quan tâm chạy lên đánh thuê mê tiền. Nhưng khi Cloud xuất hiện, anh béo lỡ miệng nói lời quan tâm khiến cho mọi người vô cùng ngạc nhiên. Dĩ nhiên, Barret liền đính chính lại câu nói của mình để đỡ xấu hổ. What the hell you been up to, huh? Sau đó, khi nghe được những hành khách trên tàu trò chuyện, Cloud mới hiểu được Shinra đã tẩy não những cư dân tại Midgar thành công đến mức nào. Họ bị lối sống văn minh tại đây làm mất đi sự kết nối với thiên nhiên và đất mẹ. Họ chẳng quan tâm gì đến việc Mako đang bị lạm dụng và hành tinh này rồi sẽ chết. Còn Avalanche là một lũ khủng bố cần phải diệt trừ. Đám người này không hề nhận ra hệ sinh thái đã thay đổi như thế nào kể từ khi Mako bị khai thác quá mức. Đất đai hóa thành cát bụi, không khí ô nhiễm, thậm chí đến cao hoa cũng không mọc nổi. Đừng bao giờ nghĩ rằng bàn tay ta làm nên tất cả, có sức người sỏi đá cũng thành cơm. Đến lúc mẹ thiên nhiên không còn chịu đựng nổi mà chết đi, thì lúc ấy con người chỉ có thể cạp đất mà sống. Khi đám người run sợ chạy qua toa tàu khác, anh bà béo mới biểu lộ sự mệt mỏi và thất vọng của mình. Anh biết hình ảnh và mục tiêu cao cả của Avalanche đã bị lão Shinra bóp méo như thế nào, nhưng anh có thể làm gì được đây? Lúc này, khi không có những người đồng đội non trẻ bên cạnh, anh béo mới dám bộc lộ sự cay đắng và tuyệt vọng của mình. Những người dân tại Midgar này đều có một mã ID của riêng mình, như quyền chứng nhận công dân. Chỉ riêng những thành phần nghèo và cá biệt như nhóm Avalanche thì không có. Một sự phân biệt giai cấp rõ rệt từ Shinra. May mà nhờ có cô nàng hacker Jessie để nhóm an toàn vượt qua chốt kiểm soát ID. Cuối cùng, họ cũng về đến ga tàu khu vực số 7. Các đội thích thú reo hò vì chiến dịch thành công. Nhưng anh bé khuyên họ không nên quá phấn khích, sẽ khiến cho người khác dòm ngó. Điều nên làm lúc này là hãy về nhà nghỉ ngơi để chuẩn bị cho nhiệm vụ kế tiếp. Còn về phía Cloud, anh bà bé muốn anh cùng quay trở về quán bar Seven Heaven để bàn vấn đề tiền thù lao với Tifa. Khung cảnh ở đây khác xa với sự sầm uất Cloud từng thấy ở khu vực 1. Vì đây là khu xóm chợ nghèo, nên đa phần những căn nhà tại đây được cũ kỹ và sập xệ. Những con đường được chiếu sáng và những ngọn đèn đường leo lắc và bảng đèn siêu vẹo. Nếu so với khu đô thị vừa rồi, nơi này giống như xóm nhà lá hay khu ổ chuột. Nhưng dù cuộc sống có vẻ khó khăn, người dân tại đây vẫn vui vẻ tận hưởng. Khi về đến quán bar Seven Heaven, Cloud gặp gỡ cô bé Marlene, con gái cưng của anh bà béo. Cloud nhận ra Barret có quá nhiều thứ để bảo vệ và đấu tranh. Từ bé Marlene, bởi Avalanche như nhố, những cư dân tại khu xóm chợ nghèo nàn này, và cả tương lai của cả hành tinh. Quá nhiều trách nhiệm đổ dồn trên đôi vai ấy. Vì vậy, anh bà béo luôn không cho phép mình yếu đuối hay bỏ cuộc. Và lại, đó là lựa chọn của anh ta. Cloud chẳng muốn bận tâm làm gì. Nhìn thấy Cloud bình an trở về, Tifa, cô bạn thợ áo xinh đẹp, vui mừng chào đón anh. Đồng thời, cô chú ý đến bông hoa Cloud cài trên người. Cũng đã rất lâu rồi, Tifa mới nhìn thấy một bông hoa thật. Cloud nhớ lại lời của cô gái bán hoa, rằng đó hoa này thích hợp làm quà tặng cho người thân xa cách lâu năm. Vậy nên, anh quyết định tặng nó cho Tifa. Một cử chỉ ga lăng hiếm thấy của lạnh lùng boy. Nhưng khi Cloud nhắc đến vấn đề thù lao, Tifa tỏ vẻ lúng túng. Bởi vì số tiền Cloud đòi hỏi thực sự quá lớn đối với những người dân tại khu phố nghèo này. Mặc dù là chủ một quán bar, nhưng hiện tại Tifa không đủ tiền để trả cho Cloud. Thay vào đó, cô trả trước cho anh 500 gil và cho anh ngủ trọ ngay kế phòng của cô. Tifa hứa sẽ trả hết số tiền còn lại vào ngày mai khi cô đi thu tiền lắp đặt máy lọc nước ở các hộ gia đình. Nhưng cô sẽ cần Cloud giúp một tay. Anh chấp nhận giúp đỡ Tifa làm thêm việc vặt để lấy được số tiền 1.500 gil còn lại mà không tính thêm phụ thu, khiến cho cô vui mừng cảm kích. Biết rằng Cloud đã trải qua một ngày mệt nhọc, Tifa chúc anh ngủ ngon và hẹn gặp lại vào sáng sớm ngày mai. Nhưng vào nửa đêm, ông hàng xóm phòng kế bên phát ra những âm thanh lạ khiến cho Cloud thức giấc và ghé qua kiểm tra. Nào ngờ, kẻ ở bên trong lại chính là Sephiroth. Hắn ta bất ngờ tấn công khiến anh ngã xuống đất.
Nhưng khi Cloud thoát được và định phản công thì Tifa kịp thời ngăn cản anh. Lúc này, bỗng Cloud lại nhìn thấy một viễn cảnh kỳ lạ khác. Một đoàn người khoác vỏ trùng kỳ lạ đang bước đi trên một vùng đất phủ đầy tuyết trắng. Miệng họ không ngừng lẩm bẩm một từ reunion, tái hợp nhất. Sau khi Cloud lấy lại bình tĩnh, Tifa nói rằng người đàn ông mặc Cloud suýt chém chết tên là Marco, một gã bí ẩn trong vỏ trùng giống trong viễn cảnh của anh. Với hình xăm số 49 trên vai khiến Cloud chú ý. Tifa khẳng định với anh rằng Marco không phải người xấu, nhưng anh ta đang không khỏe. Vậy nên Tifa nhờ Cloud giúp cô để ý anh ta. Can I ask you to do the same? Sure. Và rồi một ngày mới lại đến. Khi Cloud bước ra khỏi phòng, anh đã gặp Mơ, bà chủ khu nhà trọ này. Bà có vẻ rất quý và xem Tifa như cháu gái của mình. Vì thế bà mới cho Cloud được ở trọ miễn phí. Nhưng mục đích của cuộc gặp gỡ thân mật này là vì bà ta muốn dàn mặt sương sương lên chàng đẹp trai nếu Cloud dám làm Tifa tổn thương. Sau đó, Cloud đến quán bar theo lời hẹn với Tifa. Nhờ có Cloud đi cùng, Tifa nhanh chóng thu đủ số tiền nợ của người dân xung quanh. Vì không ai dám liều mạng vịt tiền khi mà Tifa được một anh chàng soldier bảo kê. Còn Cloud thì cảm thấy mình chẳng khác gì mấy thằng đầu gấu thôn chuyên đòi nợ mướn. Do việc đòi nợ tiến triển thuận lợi hơn dự tính, cặp đôi nhận ra họ còn khá nhiều thời gian trước khi chiến dịch thứ hai của Avalanche bắt đầu. Tifa gợi ý rằng Cloud nên đi giúp đỡ mọi người để giảm đi ác cảm họ dành cho anh. Và do anh đã chịu giúp đỡ cô miễn phí, nên bây giờ cô sẽ hỗ trợ anh. Nhưng không bao lâu sau đó, cả hai nghe được tin rằng Johnny, một cư dân của xóm nhà lá này, đã bị lính của Shinra bắt đi tra khảo vì nghi ngờ hắn có dính líu đến vụ đánh bom đêm qua. Chuyện này sẽ không có gì quan trọng nếu như Johnny không phải là một thằng chết nhát và không biết giữ bí mật. Hắn ta có chút ít manh mối về việc ai là thành viên của Avalanche, và điều này khiến cho Tifa vô cùng lo lắng. Sau khi tìm ra nơi đội an ninh giam giữ và tra khảo Johnny, Tifa lập tức lao vào đánh Johnny ngất xỉu trước khi anh kịp tiết lộ bất cứ thông tin gì. Nhưng với sự lạnh lùng vô cảm của mình và phong cách làm việc máu lạnh của một soldier chuyên nghiệp, sau khi đánh gục bọn lính, Cloud định giết Johnny để bảo đảm an toàn cho nhóm Avalanche. Tuy nhiên, Tifa đã ngăn cản. Cô không muốn người vô tội phải chết. Cũng như sự lạnh lùng của Cloud lúc này khiến cho cô cảm thấy lạ lẫm và sợ hãi. Liệu anh có còn là cậu bạn thời thơ ấu mà cô từng biết nữa hay không? Tifa tự hỏi, bởi vì Cloud đã thay đổi quá nhiều. Cuối cùng, Cloud đồng ý không giết Johnny. Thay vào đó, hắn phải cút khỏi nơi này và không bao giờ được quay trở về. Dù Tifa biết rằng quyết định này có thể sẽ mang đến tai họa cho Avalanche về sau, nhưng cô chấp nhận rủi ro. Xong việc, cặp đôi quay về nhà trọ. Bà Mơ lại tiếp tục càm ràm anh chàng Cloud. Nhưng lúc này không còn là những lời dọa nạt của người già nữa. Bà mong Cloud phải trở thành một người bạn chân thành hơn. Bà biết lắng nghe và thấu hiểu Tifa. Dù không nhớ hết những chuyện trong quá khứ, Cloud nghĩ rằng đằng sau nụ cười vui tươi của mình, Tifa chắc hẳn đã phải trải qua rất nhiều khó khăn trong khoảng thời gian cả hai xa cách. Sau khi thoát được bà già hay càm ràm, Cloud bước lên nhà trên và bị bà trẻ Tifa ép phải kể về những việc anh từng trải qua, kể từ khi hai người từ biệt lúc nhỏ. Bởi vì cô từng hỏi thăm tin tức về anh, nhưng không một ai biết gì về một soldier với mái tóc vàng dựng. Cloud miễn cưỡng kể sơ sơ rằng khi anh gia nhập đội soldier, Shinra đã không cần thêm người hùng nào nữa, mà chỉ cần những con chó săn đắc lực để chúng điều khiển. Càng nghĩ về quá khứ, Cloud càng cảm thấy khó mở lời và trở nên lặng thinh. Tifa hiểu rằng đây là một chủ đề nhạy cảm, và cả hai chỉ mới gặp lại nhau không bao lâu. Để xóa đi một không khí u ám mình vô tình tạo ra, Tifa đã nghĩ rằng họ nên đi ăn mừng vì cuộc hội ngộ tình cờ sau nhiều năm này. Cloud đồng ý dù gương mặt anh vẫn khá vô cảm, còn Tifa thì vô cùng thích thú. Nhưng cuộc vui nào rồi cũng phải tàn. Khi họ quay về quán bar, Tifa gặp Barret. Anh béo triệu tập gấp toàn đội Avalanche xuống tầng hầm bí mật để chuẩn bị cho chiến dịch kế tiếp vào ngày mai. Sau khi pha chế cho Cloud 2 ly rượu, Tifa liền đi xuống tầng hầm, bỏ lạnh lùng Boy ngồi một mình vì anh không phải là thành viên chính thức của nhóm. Một lúc sau, cô nàng Jessie đến muộn và tỏ ra thích thú khi gặp Cloud ở quán bar. Cô liền tận dụng cơ hội này để thả thính và đá xoáy tình địch Tifa của mình. Jessie nói rằng cô khá lo lắng vì Tifa không đặt hết 100% tâm trí vào chiến dịch của nhóm. Vì từ ban đầu, cô ta đã không đồng tình với kế hoạch đánh bom. Jessie thà lao vào một nhiệm vụ sinh tử dưới vòng tay chuyên nghiệp của Cloud còn hơn là sát cánh với Tifa. Vậy nên, cô sẽ cố gắng điêu lương cho Cloud và thuyết phục Barret cho phép anh tham gia vào chiến dịch kế tiếp.
Tuy nhiên, kết quả lại không được như Jesse mong muốn. Barrett quyết định không dính líu với Cloud thêm nữa. Một phần là vì sĩ diện, một phần là vì anh béo không muốn đội của mình quá phụ thuộc vào một tên lính đánh thuê ham tiền. Nhưng Cloud từ đầu đến cuối vốn không hề quan tâm và giữ nguyên sự lạnh lùng của mình, vì như vậy phù hợp với phong cách của anh hơn. Không hợp đồng, không gò bó. Sau khi nhận được phần tiền còn lại của nhiệm vụ trước, Cloud bị Barrett mời ra khỏi quán bar, vì chỉ có thành viên Avalanche mới được phép ngồi nâng ly bàn chiến thuật. Nhưng đi chưa được bao lâu, Cloud bị một nhóm giang hồ mới nổi của xóm chợ này hỏi thăm thông tin về đội Avalanche. Vốn cũng chẳng thân thiết gì với quần kháng chiến, Cloud ra giá để đổi lấy thông tin, nhưng tụi giang hồ lại ý mình đông người nên quyết định dùng vũ lực để mua thông tin từ Cloud. Và kết quả của màn chơi ngu đi vào lòng đất đó là không một ai nhìn thấy chúng xuất hiện ở khu phố chợ nữa. Khi về đến nhà trọ, Cloud cũng chưa được yên thân. Nhưng lần này không phải là bà già mơ, mà là bà trẻ Jessie. Sau nhiều pha tả thính nhẹ nhàng nhưng không mấy hiệu quả, lần này cô nàng quyết định nhét hẳn một rổ thính vào miệng Cloud. Cô gọi lạnh lùng boy là cục cưng, khiến cho một người không cảm xúc như Cloud cùng với act cool đứng hình mất vài giây. Cảm thấy quả thính này không được như ý cho lắm, Jessie đành phải nghiêm túc đi thẳng vào vấn đề. Cô muốn anh giúp cô giải quyết một vấn đề riêng trong đêm nay. Đổi lại, tiền thù lao sẽ là viên materia màu đỏ thẫm vô cùng quý hiếm có thể triệu hồi Iprik. Bởi vì Jessie tin rằng chỉ cần Cloud chịu giúp đỡ, nhiệm vụ chắc chắn sẽ thành công mà không cần dựa vào may mắn. Cô nàng hoàn toàn tin tưởng khả năng của Cloud. Thấy Jessie có vẻ nghiêm túc, Cloud đành đồng ý. Nhưng khi anh tới điểm hẹn, Vic và Wedge cũng bất ngờ xuất hiện ở đó. Họ tự suy đoán rằng có lẽ cô bạn thân Jessie của họ muốn đi lên khu vực phía trên để gặp lại cha mẹ. Dù sao thì bất cứ ai gia nhập đội Avalanche cũng đều có quá khứ nhạy cảm của riêng mình. Ban đầu, Jessie muốn xem nhiệm vụ cá nhân này như một chuyến đi tuần trăng mật của riêng cô và Cloud. Nhưng các chuyến tàu hỏa đột ngột bị đổi giờ để gây khó khăn cho các hành động khủng bố như hôm trước. Cho nên, hai ông thần này biết rằng nếu không có họ và chiếc xe đổ này thì kế hoạch thơ mộng của Jessie coi như vứt. Vì vậy, Jessie buộc phải đồng ý cho bọn họ tham gia đêm hẹn hò của mình. Trên đường đi, Jessie ngồi sau xe ôm lấy Cloud. Cô nói rằng đây không phải là cuộc gặp mặt đơn giản như hai ông bạn kia nghĩ. Cô vẫn còn cảm thấy áy náy khi vụ nổ hôm qua gây thiệt hại quá lớn. Là người phụ trách chế tạo bom, cô thừa nhận mình đã sử dụng một chất nổ mạnh hơn so với hướng dẫn. Vì vậy, lần này cô phải sử dụng một chất nổ khác yếu hơn. Nhưng vì không tìm được nguyên liệu, Jessie buộc phải đi trộm từ bên trong kho hàng của Shinra. Và cô dự định sử dụng thẻ ID của cha mình để thâm nhập vào đó. Khi cả nhóm vượt qua một trạm kiểm soát ID tự động, đứng chốt sẵn ở đó là một đội lính của Shinra và một siêu chiến binh soldier khác giống như Cloud tên là Roach. Tên Roach này có vẻ hơi bị mát dây. Hắn thậm chí tấn công luôn tụi lính của Shinra khi đã gạ kèo một cuộc đua tay đôi với Cloud. Bởi vì Roach là một racing boy chạy trâu chính hiệu, nên người khác đặt cho hắn biệt danh là ma tốc độ, Speed Demon. Come on, let's push it past the red line! Jesse, take over. Còn Cloud thì chăm sóc cho má nhỏ ở đằng sau xe thôi cũng đủ mệt rồi. Hơi sức đâu mà quẩy với thằng trẻ trâu như Rock. Lạnh lùng boy chấm dứt sớm cuộc chơi bằng cách phá hỏng động cơ xe của Rock. Buộc phải chấp nhận thua vòng đua này. Rock cây cú nói với Cloud rằng họ sẽ sớm gặp lại nhau để đua vòng 2 thôi. I do believe this round is yours. Until we meet again, my friend! Sau đó, Jessie thể hiện sự cảm kích vì Cloud đã bảo vệ cô trong màn đua xe ngầu lòi vừa rồi. Bằng cách bạo dạn ôm chặt lấy anh khiến Cloud vô cùng bất ngờ. Khi đến nơi, khung cảnh tại đây khác xa khu xóm chợ phía dưới. Dù cung thủ khu vực số 7, nơi đây thật sự hào nhoáng và hiện đại hơn rất nhiều so với những căn nhà lụp xụp dưới kia. Chỉ những hộ gia đình làm việc cho Shinra mới được cấp hộ khẩu để sinh sống tại đây. Một sự phân biệt giai cấp nặng nề mà Shinra cố tình tạo ra. Jessie từng là một trong những đứa bé may mắn được tận hưởng cuộc sống xa xỉ tại đây, vì cha cô làm việc cho Shinra. Theo giai đoạn 1 của kế hoạch, Cloud sẽ tiến vào nhà của Jessie bằng cửa sau để trộm thẻ căn cước của cha cô, trong khi bộ bà nhí nhố sẽ đánh lạc hướng bà mẹ ở trong bếp. Trong lúc chờ đợi tín hiệu,
Cloud cảm thấy số phận thật trớ trêu. Từng là một soldier danh giá, mới sáng nay anh phải đóng vai côn đồ, giờ thì phải trở thành ăn trộm. Nhưng lý do Jessie không thể tự tay làm việc này bởi vì cô sợ rằng mình sẽ không thể kiềm chế được cảm xúc khi nhìn thấy cha. Ông đang phải sống thực vật vì ngộ độc Mako. Hậu quả sau nhiều năm làm việc cực lực trong lò phản ứng của Shinra, cô đã từ bỏ ước mơ diễn xuất của mình khi nhận ra lý tưởng của Avalanche chính là tương lai duy nhất để cứu rỗi hành tinh này, và cái linh hồn của cha cô đang kẹt trong dòng chảy Mako. Sau khi bước 1 tiến hành thuận lợi, cả nhóm em chở Jessie thực hiện giai đoạn 2. Họ sẽ gây sự chú ý cho đám lính gác để Jessie thâm nhập vào bên trong kho hàng. Nhưng có gì đó không đúng ở đây. Một số lính gác đã bị đánh gục từ trước. Có vẻ như mọi chuyện sắp diễn ra sẽ không đơn giản như Jessie tính toán. Trong lúc biết phổ biến lại kế hoạch, Cloud bỗng nhớ lại một phần ký ức thời thơ ấu của anh và Tifa. 21 năm trước, một cậu nhóc tóc vàng tên là Cloud Strife được sinh ra tại Nibelheim. Nhưng tuổi thơ của cậu nhóc không mấy êm đềm. Cha nó vốn đã mất khi nó còn nhỏ. Không biết có phải do thiếu đi tình thương của cha khiến cho thằng nhóc bị người khác đánh giá là khá anti-social. Nó thường thui thủi một mình và không có nhiều bạn bè. Có lẽ vì vậy, nó tự thuyết phục bản thân rằng nó vượt trội hơn so với lũ trẻ cùng trang lứa. Ngoài ra, nó có một ước mơ, đó là trở thành một nhân vật vĩ đại trong lực lượng soldier, biệt đội chiến đấu ưu tú nhất của Shinra. Người bạn thân hiếm hoi của thằng nhóc lúc đó là cô bé hàng xóm nhỏ hơn nó 1 tuổi, tên là Tifa Lockhart. Nhưng hoàn toàn trái ngược với Cloud. Tifa là một người hoạt bát, dễ gần với mọi người. Cả hai quen biết nhau từ cái thời còn kể chuồng tắm mưa. Nhưng lúc đó, hai đứa vẫn chưa hẳn là bạn và ít tiếp xúc với nhau. Mặc dù Cloud vốn luôn thầm crush cô bạn hàng xóm này. Một ngày nọ, khi nhóc Cloud được 9 tuổi, mẹ của Tifa vừa qua đời, khiến cho cô bé ngây thơ vừa buồn vừa tức vì không chấp nhận sự thật. Tifa khăng khăng rằng bé sẽ gặp lại mẹ tại núi Nibel. Nghe vậy, Cloud quyết định đi theo để bảo vệ và canh chừng cho cô. Nhưng cảm xúc bên trong Tifa lúc này đang quá xung động, khiến cho cô bé không làm chủ được hành động của mình. Tifa bất cẩn trượt chân và rơi xuống vực sâu. Cloud cố gắng cứu lấy cô bé nhưng nó không đủ sức. Lúc này, nó mới nhận ra nó cũng chỉ là một thằng bé yếu ớt như lũ trẻ khác mà thôi. Cuối cùng, Cloud và Tifa cùng rơi xuống vách núi. Trong cái rủi có cây mây. Cả hai đứa may mắn thoát chết, nhưng chúng bị thương rất nặng. Mấy bà tám ngoài chợ vốn không hề biết rõ đầu đuôi mọi chuyện, vậy mà lại ác mơ mát miệng đồn đại rằng chính Cloud là người chủ động dắt Tifa lên đỉnh núi, và tai nạn không may vừa rồi là do lỗi của thằng nhóc hư đốn này. Cha của Tifa mặc kệ những lời giải thích của con gái. Ông tức giận cấm Cloud không bao giờ được phép tiếp cận con ông một lần nào nữa. Còn thằng bé Cloud tội nghiệp thì chỉ biết tự oán trách bản thân. Nó biết nó không làm gì sai, nhưng nó tự trách mình tại sao lại không đủ sức mạnh để cứu lấy Tifa. Và từ đó, nó trở nên cục súc vô cớ. Vốn đã cô độc, giờ đây nó tự dựng nên một bức tường để cô lập chính mình, tự đeo cho mình lớp mặt nạ lạnh lùng với mọi người xung quanh. Nó trở nên nóng tính và thường xuyên lao vào vô số cuộc ẩu đả khi mọi người càng thêm xa lánh nó. Nhưng trong thâm tâm thằng bé, Cloud chỉ đang cố trở nên mạnh mẽ hơn. Nó cần phải mạnh mẽ hơn bằng cách này hay cách khác, để một ngày nào đó nó có thể bảo vệ được Tifa. Khi nghe được mọi người xung quanh kể về cái chiến công của Sephiroth, thằng bé cương quyết phải đạt được những thành tích huy hoàng tương tự và mơ ước tham gia đội soldier. Vậy là khi Cloud được 14 tuổi, vào một đêm đầy sao trên tòa tháp chứa nước, thằng bé lén gọi Tifa ra để nói cho cô biết về quyết định tòng quân của mình, hy vọng rằng sẽ khiến cô bé ấn tượng, biết rằng cậu bản thân của mình đã chọn một con đường không hề dễ dàng. Tifa nửa muốn ngăn cậu nhóc, nhưng một nửa lại ủng hộ cậu. Cuối cùng, cô bé tôn trọng ước mơ của Cloud, nhưng cô hy vọng rằng Cloud rồi sẽ quay lại bên cô. Vậy nên, Tifa muốn cậu nhóc hứa rằng cậu phải đến cứu cô nếu như cô gặp phải rắc rối. Thế là mùa xuân tiếp theo, Cloud lên đường đến Midgar để thực hiện ước mơ của mình. Sau khi nhớ lại những ký ức quan trọng này, Cloud chợt nghĩ về tình cảnh khó xử của Tifa trong quán bar lúc sáng. Cô muốn góp sức cho việc giải cứu tương lai của thế giới này, nhưng cô không đồng tình với cách làm của Avalanche. Tifa bị mắc kẹt giữa lý tưởng và hành động. Cô không biết giải pháp nào mới là đúng, nhưng cô cũng không thể cứ ngồi yên trong khi các thành viên khác liên tục dấn thân vào nguy hiểm. Cuối cùng, lạnh lùng boy cũng hiểu được tâm trạng của nàng Rush thoi nhỏ. Anh hiểu rằng Tifa từng quan trọng đối với anh ra sao. Tuy nhiên, ký ức của anh vẫn chưa ổn định, cho nên anh chưa thể xác định rõ cảm xúc của mình hiện thời như thế nào. Nhưng Cloud biết rằng mình có một lời hứa cần phải thực hiện. Ngoài ra,
anh cần phải tập trung vào nhiệm vụ trước mắt, bởi vì Jesse đã bắn pháo để triển khai hành động. Theo như kế hoạch, Cloud chính diện tấn công để thu hút sự chú ý của bọn lính gác, còn hai anh chàng kia sẽ hỗ trợ cho anh. Don't worry, I've got this. Sau một hồi quẩy nhiệt tình, bỗng nhiên tên Roach lúc nãy đã xen vào chiến trường hỗn loạn. Lý do hắn xuất hiện ở đây dĩ nhiên là vì muốn đấu hiệp 2 với Cloud. Có lẽ đám lính của Shinra cũng biết đến sự mách dây và ngông cuồng của gã soldier này, cho nên mặc dù cùng một phe, không một tên lính nào tỏ vẻ vui mừng khi nhìn thấy hắn ta. Tất cả lùi ra xa để nhường sân khấu chính cho hai chiến binh soldier, và Cloud biết rằng mình buộc phải chấp nhận lời khiêu chiến này. Đúng với biệt danh ma tốc độ, anh này không chỉ đua xe giỏi mà tấn công cũng cực kỳ nhanh. Tuy nhiên, đánh nhau tưng bừng một hồi lâu, hắn ta bắt đầu lép vế trước Cloud. Bên cạnh đó, Roach dù hơi điên nhưng không hẳn là thằng ngu. Hắn biết nếu tiếp tục quậy như vậy sẽ thu hút sự chú ý của cấp trên. Đang mùa dịch mà bị trừ lương thì không hay cho lắm. Hắn tạm tha cho Cloud và giúp anh dọn dẹp lại cùng Mecha, rồi bỏ đi với lại hẹn tái đấu. I'll see you on the road, my friend. Tuy nhiên, nhóm của Cloud vẫn chưa được nghỉ ngơi. Họ rơi vào thế gông kiềm của quân tiếp viện bên phía Shinra. Anh bé Wedge dũng cảm lao ra đỡ đòn cho Cloud, trong khi Cloud đang tiến thoái lưỡng nan, không biết phải làm gì để thoát khỏi tình cảnh này. Một đội khác trực thuộc tổ chức Avalanche bỗng xuất hiện và giải cứu cho Wedge. Chính nhóm này đã hạ gục đám lính canh ở bên ngoài. Tận dụng sự hỗn loạn, biết nhanh chóng kéo Cloud thoát ra. Anh ta nói rằng Wedge sẽ hỗn thôi vì họ là đồng minh, nhưng nếu Cloud vẫn ở lại thì mọi chuyện sẽ rắc rối hơn nhiều. Lúc này, Jesse cũng bắn pháo sáng báo hiệu nhiệm vụ đã hoàn thành. Sau khi tập hợp lại với nhau và đồng thời cứu được Wedge, sự nhí nhố và năng động của bộ ba khiến Cloud lần đầu tiên nở nụ cười. Dĩ nhiên, việc đó không thoát khỏi mắt của Jesse. Cô nàng xin nụ cười đó như chiến thắng tạm thời của mình trước Tifa. It's not safe here. We should go. Copy that. Sau đó, cả đội quay trở về khu ô trụ bên dưới bằng cách nhảy dù. Trước khi nhảy, cô nàng tự nói với chính mình, chỉ cần có Cloud thì đội Avalanche sẽ không cần may mắn. Có vẻ càng lúc cô càng si mê anh chàng này. Jesse không quên dặn dò Cloud và ghé qua nhà của cô để lên phần thù lao còn lại. Well, if it isn't Cloud Strife. Đó là một Here viên you are. materia khác. Ngoài ra, cô còn chốt thêm một quả Thanks for tính cuối stepping cùng. up, Merc. And now for the cherry on top. Okay, I get it. Mind letting me breathe? Depends. Mind coming over tomorrow night? My roommates should all be out for a while. Are you seriously that desperate? Just let go already. Only if you promise to come back tomorrow night. Deal? No promises, but I'll think it over. Really? You will? I'd make a mean pizza, I'll have you know. Marsh, Loosh, Black Millie, Red Shelly. I use only the best ingredients. Sound good? Never heard of any of that stuff. Oh, you are so adorable, you know that? You just leave everything to me. It'll be great. Nighty-night. Psych. Trải qua một đêm dài, Cloud quay về nhà trọ để nghỉ ngơi thì Tifa ghé qua hỏi thăm. Cô thắc mắc không biết Cloud có sớm rời khỏi Midgar hay không, vì hiện giờ anh không còn được Avalanche thuê nữa. Nhưng Cloud khiến cho Tifa bất ngờ khi anh nhắc lại lời hứa năm xưa rằng anh sẽ ở bên và giải cứu cô trong lúc hoạn nạn.
Tifa vô cùng vui mừng vì cuối cùng bức tường băng giá anh bạn này dựng lên đang dần tan chảy. Đêm cũng đã khuya, nếu cứ tiếp tục động viên Cloud thì cũng hơi thô lỗ. Vậy nên Tifa quay về phòng mình và chúc Cloud ngủ ngon. Ngày mai sẽ là một ngày bận rộn cho các thành viên Avalanche. Ngày quả bom thứ hai được châm ngòi. Good night, Tifa. Nhưng rồi, khi bình minh đến, khắp khu xóm chợ nghèo này bỗng nhiên xuất hiện hàng loạt những bóng ma. Bọn chúng từng vô hình, nhưng lúc này thì lại không. Kế hoạch của ngày hôm nay có thể sẽ tan tành nếu như cứ để bọn chúng quấy rối. Liệu Cloud và đội Avalanche có thể xua đuổi những sinh vật kỳ lạ này? Liệu kế hoạch của Barret có sẽ được tiến hành suôn sẻ như dự định? Anh em hãy cùng theo dõi với Maximon trong tập sau nhé. Đừng quên like và subscribe để không bỏ lỡ bất cứ video nào. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. Ready? You know it.